Lời đầu tiên, Lê Dung xin thay mặt ban tổ chức lễ hội gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào nồng nhiệt nhất. Chúc đêm văn nghệ của chúng ta thành công rực rỡ. Kính thưa quý vị, cứ mỗi độ tháng 3 về, người dân thôn Thượng Cốc dù ở nơi đâu cũng nhớ về ngày hội làng, muốn trở về quê hương thân yêu. Ngày hội làng đã đi vào ký ức của mỗi người dân như một phần kỷ niệm tươi đẹp nhất, đáng nhớ nhất trong cuộc đời. Hôm nay, trong không khí hân hoan mùa lễ hội, được sự đồng ý của Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân xã Thượng Cốc, lãnh đạo thôn Thượng Cốc, Hội sản xuất kinh doanh và các ban ngành cùng bà con nhân dân trong thôn long trọng tổ chức đêm liên hoan văn nghệ chào mừng lễ hội truyền thống thôn Thượng Cốc năm 2024. Kính thưa quý vị, với lòng hăng say nhiệt tình của các bác, các cô, các anh chị trong thôn, ngày thì lao động học tập, tối về hăng say rèn luyện. Hôm nay, với lời ca tiếng hát chứa chan tình cảm với Đảng, Bác Hồ kính yêu, với quê hương đất nước, qua những tiết mục văn nghệ đặc sắc được dàn dựng công phu, chương trình văn nghệ là một món quà đầy ý nghĩa mà các diễn viên, ca sĩ không chuyên xin được gửi tới quý khách xa gần và toàn thể bà con. Rất mong nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ quý vị khán giả bằng một tràng pháo tay thật lớn ạ! Kính mời toàn thể quý vị cùng hướng lên sân khấu, hòa chung niềm hân hoan đi chảy hội của các liền anh liền chị đội văn nghệ thôn Thượng Cốc qua ca khúc Chảy Hội Sơn. Kính mời quý vị cùng thưởng thức. Đi chảy hội là anh chị em ơi, là mình cùng về Thượng Cốc chảy hội anh chị em ơi. Chị hãy đi chảy hội, kia ta đi chảy hội, ta bao hồn dài lúa mê yên tháng mãi về hồi xuân. Nét dịu dàng chỉ ba duyên dáng cho lòng ai yêu nhớ tầm tình quê trong một tháng nghĩa để dài trăm năm. Chống đã dựng người ơi đi chảy hội, nón bát thầm cùng cánh áo tứ thân sẽ tươi lòng mình trong câu hát. Chống rộn ràng đi chảy hội mùa xuân. Đồng tiền tùng tình mắt cô câu lòng lành nón quai tháo trong tranh áo dài thế tha thương kia là chị hai đi chảy hội. Hãy subscribe.
Xin cảm ơn đội văn nghệ. Ca khúc Chảy Hội Xuân đã đưa chúng ta ngập tràn trong không khí tưng bừng mùa lễ hội. Sau đây, kính mời ông Đỗ Văn Giáp, Hội trưởng Hội Sản xuất Kinh doanh có đôi lời phát biểu. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa nhân dân làng Thượng Cốc, hàng năm cứ đến ngày mùng 6 tháng 3 âm lịch, nhân dân làng Thượng Cốc lại tưng bừng mở hội, cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tốt tươi, mọi người sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong công việc. Năm nay được sự đồng ý của chi bộ, ban lãnh đạo thôn Thượng Cốc, Hội Sản xuất Kinh doanh làng Thượng Cốc phối hợp tổ chức các hoạt động trò chơi dân gian mừng hội làng nhân dịp mỗi để mỗi chúng ta hướng về cội nguồn. Kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa nhân dân làng Thượng Cốc, trong suốt quá trình vận động tổ chức các hoạt động, các trò chơi dân gian mừng hội làng, Hội Sản xuất Kinh doanh làng Thượng Cốc đã nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, của chi bộ, ban lãnh đạo thôn Thượng Cốc cùng đồng bào nhân dân làng Thượng Cốc đã nhiệt tình ủng hộ, giúp đỡ Hội Sản xuất Kinh doanh, đặc biệt là hơn 100 thành viên Hội Sản xuất Kinh doanh đã dành thời gian, công sức, tiền của và lòng nhiệt tình, trách nhiệm trong suốt quá trình tổ chức. Về việc tổ chức thành công các hoạt động, các trò chơi dân gian, năm nay là tiền đề cho việc tổ chức các năm tiếp theo. Thay mặt Hội Sản xuất Kinh doanh làng Thượng Cốc, xin trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ, tạo điều kiện của Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, chi bộ, ban lãnh đạo thôn Thượng Cốc và đông đảo nhân dân đã ủng hộ giúp đỡ để các hoạt động, các trò chơi được diễn ra an toàn, vui vẻ trong quá trình tổ chức. Nếu có những điều sai sót, Hội Sản xuất Kinh doanh rất mong nhận sự thông cảm, chẻ xia, đóng góp để hoạt động của hội ngày càng phát triển, góp phần mang lại niềm vui cho nhân dân làng Thượng Cốc mỗi dịp lễ hội mùng 6 tháng 3 âm lịch. Xin kính chúc các quý vị đại biểu, bà con dân làng Thượng Cốc mạnh khỏe, hạnh phúc và tiếp tục dành nhiều sự quan tâm, ủng hộ, giúp đỡ hoạt động của Hội Sản xuất Kinh doanh trong những năm tiếp theo. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn ông Đỗ Văn Giáp. Kính thưa quý vị, cùng chung niềm vui trong ngày lễ hội quê hương, các Phật tử Chùa Linh Tiên Phúc đã không ngại khó khăn, ngày đêm tập luyện để hôm nay gửi tới quý vị tiết mục múa rất đặc sắc, Hội Làng Quê Em. Kính mời quý vị cùng thưởng thức. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cảm ơn tiết mục Hội Làng Quê Em. Kính mời các Phật tử cùng lán lại sân khấu để các Phật tử nhà chùa lên tặng hoa. Xin quý vị và toàn thể bà con cùng cho một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng tiết mục Hội Làng Quê Em ạ. Kính thưa quý vị, chương trình văn nghệ chào mừng lễ hội truyền thống thôn Thượng Cốc năm nay rất vui mừng nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của các đội trong thôn. Không khí đông vui náo nhiệt của các đội tập luyện kéo co, tập luyện văn nghệ đã góp phần làm rộn ràng làng trên xóm dưới đúng với tinh thần vui như hội. Sau đây, kính mời quý vị và bà con cùng đến với các tiết mục văn nghệ do các đội trong thôn biểu diễn. Kính mời quý vị cùng cho một tràng pháo tay thật lớn chào mừng các nghệ sĩ của đội 1 với tiết mục múa Cô Đôi Thượng Ngàn. Ôi cô trèo đèo cô mặc cảnh xuân trang này. Bài sai nhau chịu lùng thương đang ẩn ở nơi của đội 1. Vâng, kính thưa quý vị, đối với bà con các dân tộc vùng núi Tây Bắc,
mùa xuân đến cùng với sự đâm chồi phô sắc của muôn hoa là niềm vui của con người với tiếng khèn, tiếng sáo, tiếng nhạc ngựa vang lừng trong các lễ hội mùa xuân. Mời quý vị cùng lắng nghe bản tình ca thơ mộng của các chàng trai cô gái vùng núi rừng Tây Bắc trong một phiên chợ xuân qua ca khúc Gặp nhau giữa rừng mơ với tiếng hát của ca sĩ Đăng Thuật, Thu Hà cùng nhóm múa đội 2.
mừng đội 2 với phần trình diễn rất thành công và ấn tượng vừa rồi. Tiếp nối chương trình, kính mời quý vị cùng đến với tiết mục Lối về xóm nhỏ do các nghệ sĩ múa đội 3 biểu diễn. Xin quý vị cho một tràng pháo tay chào mừng tiết mục của đội 3. Của đội 3, các khán giả bên này có chia sẻ hôm nay các cô các chị lên sân khấu
đẹp quá, lung linh quá, múa dẻo quá. Xin chúc mừng đội 3. Vâng, kính thưa quý vị và bà con, đội 5 sẽ đốt cháy sân khấu đêm nay với tiết mục nhảy liên khúc quê hương ba miền. Xin một tràng pháo tay thật lớn chào đón các vũ công của đội 5 ra sân khấu ạ. Non nước hiếu tình ba miền xinh đẹp quá, từ những câu hò ý nhạc thành đại ca. Ngày vui em đến thăm Hà Nội, gió chiều hồ hương phá bóng thời xưa. Ba sáu phố phường đông cửa ô cổ kính, về đất quan họ hát mừng ngày hội lim. Ngẩn ngơ như bức tranh tuyệt vời, ngắm vịnh Hạ Long ngắm ngày chùa về. Quê rồi thương dòng sông Hương, nương qua ví già chờ đóng ba ngự bình. Thăm lăng di tỉnh thăm thiên mù, tóc thề chầm bài nghiêng nón qua trang tiền. Đêm trăng buồn trên bên vẫn lâu, ngâm trong mái đầy dòng ai nghe thảm sầu. Bên đi bên nở ai mong chờ, xa rồi mà lòng thương Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc khai hoàng xuống miền lúc tính xưa. Cho hôm nay tương lai luôn sáng ngời, làm khách muôn phương đến rồi không nỡ đi. Đèn Sài Gòn ngọn xanh ngọn đỏ, thành phố xa qua suốt từ ba thế kỷ qua. Sông Hương đường qua ví già chờ đóng ba ngự bình. Thăm lăng di tỉnh thăm thiên mộ, tóc thề chầm bài nghiêng nón qua trang tiền. Đêm trăng buồn trên bên vẫn lâu, ngâm trong mái đầy dòng ai nghe thảm sầu. Bên đi bên nở ai mong chờ, xa rồi mà lòng thương quấy đêm mong. Vâng, xin cảm ơn tiết mục rất sôi động đến từ đội 5. Kính thưa quý vị và bà con, chúng ta vừa đến với các tiết mục rất đặc sắc từ các đội trong thôn. Tiếp nối chương trình văn nghệ hôm nay, kính mời quý vị cùng hướng lên sân khấu thưởng thức các tiết mục do đội văn nghệ thôn Thượng Cốc biểu diễn. Nhà thơ Đỗ Trung Quân đã từng viết: quê hương là gì hả mẹ, mà cô giáo dạy phải yêu. Quê hương là gì hả mẹ, ai đi xa cũng nhớ nhiều. Sẽ chẳng có một thước đo hay một định nghĩa nào có thể diễn tả hết tình yêu với quê hương đất nước. Chỉ biết rằng tình yêu ấy trong cảm nhận của mỗi người đều mang một giá trị cuộc sống thật tốt đẹp.
Kính mời quý vị cùng thưởng thức một trong những ca khúc viết về quê hương được yêu thích nhất qua phần trình bày của Tam Ca Nam, Quang Hùng, Nguyễn Khoa, Đăng Hùng với ca khúc Quê Hương, nhạc Giáp Văn Thạch, lời thơ Đỗ Trung Quân. Cho con trèo hái mỗi ngày, quê hương là đường đi học, con về giờ bước vạn bay. Quê hương là con giữ biếng tuổi thơ con đã trên đầu, quê hương là con đò nhỏ êm đềm của nước ven sông. Quê hương là bầu tre đỏ, mẹ về nó đã nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rủ trắng ngoài thề. Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Không sẽ không lớn nổi thành người. Quê ngọt cho con trèo hái mỗi ngày, quê hương là đường đi học, con về giờ bươm vàng bay. Quê hương là con diều biếc tuổi thơ con đã trên đầu, quê hương là con đò nhỏ êm đềm của nước ven sông. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về đón lá nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rủ trắng ngoài thề. Quý vị cùng lắng nghe câu chuyện tình yêu thật thơ mộng, thật lãng mạn qua một sáng tác của nhạc sĩ Lam Phương, ca khúc Biển Tình với tiếng hát Hùng Cường, Minh Thu. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Thank you.
trắng sáng với tình yêu chúng ta, hiền ngang hải ly cũng không xa. Biển sông đất trời chỉ có như tình anh với em, hơn cả những gì xa đêm. Trăng nhô lên cao, trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh nở vì đắm say tình mới. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, ai an không còn những chiều bâng khuâng. Của Hùng Cường và Minh Thu. Kính thưa quý vị,
Tổ quốc gọi tên là bài thơ của Nguyễn Phan Quế Mai, được nhạc sĩ Đinh Trung Cẩn phổ nhạc thành ca khúc Tổ quốc gọi tên mình. Đây là ca khúc về tình yêu quê hương đất nước được đông đảo các thế hệ yêu thích, bồi dưỡng lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc. Kính mời quý vị cùng hòa mình vào giai điệu hào hùng của ca khúc Tổ quốc gọi tên mình qua phần biểu diễn của nhóm múa Hoa Hồng đội văn nghệ Thôn Thượng Cốc. Nếu tổ quốc nêu mình đầu sóng cả, những chàng trai ra đảo đã quên mình. Từ Bình Định với chuyến tàu không số cập bến Lộ Siêu, viết nên thiên anh hùng về những người lính hy sinh vùi thân theo tàu để bảo vệ tuyến đường không số huyền thoại. Và trong muôn ngàn cơn sóng nơi Hoàng Sa, Trường Sa, khi tổ quốc gọi tên các anh, còn biết bao cái chết hóa thành bất tử để giữ gìn quê hương. Lấy thân mình che chở Tổ quốc
thiêng, tổ quốc linh thiêng. Ngọn đuốc hòa bình trên tay sực lửa. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe tổ quốc gọi tên mình. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe. Cảm ơn tiết mục nhóm múa Hoa Hồng. Kính thưa quý vị và bà con, với mỗi người nông dân, đất là nơi ghi dấu bao nỗi khó khăn, vất vả, nhọc nhằn. Đất cũng là nơi nuôi dưỡng, chứa đựng biết bao hạt mầm với những hy vọng tốt lành. Ca sĩ Nguyễn Kiên trân trọng gửi đến quý vị và bà con ca khúc Tình Đất của nhạc sĩ Tuấn Phương. Kính mời quý vị cùng thưởng thức. Đất bạc màu và vài áo em bạc thêm, trắng mưa trên đồng, mưa răng lối nhỏ em về. Đất bạc ta chạy bao nắng bao ngày mưa, đất ôm trọn kiếp người, mảnh đất quê hương ta. Đất yêu người, bàn chân lấm bùn khuya sớm. Đất thương người, lẻ loi thân cỏ trên đồng. Nghe gì rào đâu đó tiếng thi thầm của đất, vô sóng gọi ta về. Đất bạc màu và vài áo em bạc thêm, trắng mưa trên đồng, xa xa lối nhỏ ai về. Đất mẹ ru lòng ta nỗi đau niềm thương, trên đồng và gió như miên man. Thank you.
sớm đất thương người lẻ loi tân cỏ trên đồng nghe gì rào đâu đó tiếng thi thầm của đất tiếng dòng sông vô sóng gọi Cảm ơn tiếng hát ca sĩ Mạnh Kiên. Kính thưa quý vị và bà con, với những người yêu âm nhạc, đặc biệt là những ca khúc cách mạng, thì không thể không biết đến ca khúc Đường Chúng Ta Đi của nhạc sĩ Huy Du phỏng lời thơ Xuân Sách. Nhạc Huy Du tha thiết, lời thơ Xuân Sách trữ tình khiến cho tác phẩm có sức sống mãnh liệt và trở thành niềm tự hào cho sức mạnh, cho niềm hy vọng Việt Nam giữa những tháng ngày ác liệt nhất của cuộc kháng chiến chống Mỹ. Ngay sau đây, kính mời quý vị cùng đến với những giai điệu tự hào của ca khúc Đường Chúng Ta Đi qua phần kết hợp của nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thủy cùng nhóm múa Hoa Hồng đội văn nghệ thôn Thượng Cốc. Việt Nam trên đường chúng ta đi nghe gió thổi đồng xanh quê ta đó nghe sóng biển ầm vang xa tận tới chân trời nghe ấm lòng những khi đang vội bước mà buổi sau ta chẳng nói lên lời dặm đường xa ta đi giữa mùa xuân ta đi giữa tình thương của đời qua phố qua làng ngọn đèn sáng soi lúc lòng ta đó
Việt Nam ơi, Việt Nam, hỡi những dòng sông soi bóng dừa xanh, những đỉnh núi quất mây mờ xa tắp, ta sẽ đến nơi đâu còn giặc. Cảm ơn phần kết hợp rất tuyệt vời của nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thủy và nhóm múa Hoa Hồng. Kính thưa quý vị, đầu năm 1979, nhạc sĩ Đức Miêng có dịp công tác tại tỉnh Lạng Sơn. Khi trò chuyện với các chiến sĩ bên những khẩu pháo còn vương mùi thuốc súng, không phục ý chí chiến đấu bảo vệ đất nước và đồng cảm với nỗi nhớ gia đình, nhớ người thân của các chiến sĩ, nhạc sĩ đã viết lên ca khúc Lời Thương Ta Ngỏ Cùng Nhau dựa trên làn điệu Mười Nhớ của dân ca Quan Họ Cổ. Qua tiếng hát Đăng Hùng, Lê Dung, kính mời quý vị cùng lắng nghe ca khúc Lời Thương Ta Ngỏ Cùng Nhau. Yêu ý nhau là trường sao
trao dương ta sẽ ngỏ cùng nhau cho quả lòng, cho quả lòng nỗi nhớ mò, cho quả lòng, cho quả lòng nỗi nhớ mò. Tiếp nối chương trình, kính mời quý vị cùng lắng nghe một ca khúc trữ tình tha thiết về quê hương Hà Nam thân yêu, ca khúc Tìm Em qua câu dân ca với phần thể hiện của nghệ sĩ nhân dân Nhật Minh. Anh về tìm em qua câu dân ca, con mắt liếc lại bằng ba đứng gần. Câu hát mời chầu Hà Nam quê ta, duyên dáng thiết tha, phổ lý quê nhà. Câu dân ca có từ bao giờ mà để thương để nhớ, để đợi để chờ về bên vô vấn đi trên con đường mới, tìm câu dân ca về bản Thanh Châu vẫn nghe câu ca nao lòng. Anh sang chợ bầu tìm mua buồng câu, anh qua cầu Hồng Phú phố Lý ơi, câu hát dân ca mà em vẫn hát. Châu này châu đi châu tình, em còn son anh cũng còn son. Anh về thưa với mẹ cha để đôi ta được làm con một nhà. Về tìm em qua câu dân ca, con mắt liếc lại bằng ta đứng gần. Câu hát mời chầu Hà Nam quê ta, duyên dáng thiết tha, phố lý quê nhà. Câu dân ca có từ bao giờ mà để thương để nhớ, để đợi để chờ về bên phố vẫn đi trên con đường mới, tìm câu dân ca về bản Thanh Châu vẫn nghe câu ca nao lòng. Anh sang chợ bầu tìm mua buồng câu, anh qua cầu Hồng Phú phố Lý ơi, câu hát dân ca mà em vẫn hát. Châu này châu đi châu tình, em còn son anh cũng còn son. Anh về thưa với mẹ cha để đôi ta được làm con một nhà. Phố Lý ơi, câu hát dân ca mà em vẫn hát. Châu này châu đi châu tình, em còn son anh cũng còn son. Anh về thưa với mẹ cha để đôi ta được làm con một nhà, để đôi ta được làm con một nhà. Xin cảm ơn giọng ca trầm ấm trữ tình của ca sĩ Nhật Minh.
Kính thưa quý vị và bà con, làn điệu quan họ Tương Phùng Tương Ngộ sẽ tiếp nối chương trình đêm nay. Xin quý vị cho một tràng pháo tay thật lớn chào đón liền anh Phạm Mạnh và liền chị Thu Hà. Xin cảm ơn làn điệu quan họ rất tuyệt vời từ Phạm Mạnh, Thu Hà.
Kính thưa quý vị và bà con, các dancer đội văn nghệ sẽ mang tới cho đêm diễn của chúng ta một không khí vô cùng sôi động qua tiết mục nhảy hiện đại Nụ Cười Xuân. Quý vị cùng nổ một tràng pháo tay thật giòn giã để chào đón các vũ công lên sân khấu ạ. Rất đặc sắc của nhóm nhảy Hoa Hồng đội văn nghệ thôn Thượng Cốc. Kính thưa quý vị và bà con, trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đầy cam go ác liệt, ca khúc Cô Gái Sài Gòn Đi Tải Đạn do nhạc sĩ Lưu Nhất Vũ sáng tác là một nguồn động viên quan trọng giúp toàn quân và toàn dân ta có thêm tinh thần và ý chí chiến đấu, mang theo niềm tin về ngày mai thắng lợi. Tam ca nữ Lê Dung, Thu Hà, Minh Thu xin được gửi tới quý vị ca khúc Cô Gái Sài Gòn Đi Tải Đạn. Xin quý vị cho một tràng pháo tay động viên ạ. À.
lòng người đang đổ mùa xuân, chào dâng niềm tin đánh mì dẫu hiểm nguy em không nề. Quả pháo ơi sao mà yếu như đứa trẻ xưa, đêm nay ta bế trên vai, đường về đô thị còn xa, ngày nay đi diệt thù quý vị. Có một ca khúc chan chứa tình cảm của đồng bào Nam Bộ với Bác Hồ kính yêu, thể hiện niềm tin vào ngày thống nhất đất nước, đó là sáng tác của nhạc sĩ Trọng Loan mang tên Lời ca dâng Bác. Giai điệu sâu lắng, lời ca tha thiết trữ tình của ca khúc Lời ca dâng Bác sẽ tiếp nối chương trình văn nghệ qua sự kết hợp rất tuyệt vời của ca sĩ Thành Công cùng nhóm múa Hoa Hồng đội văn nghệ. Kính mời quý vị cùng thưởng thức. Ai yêu miền làm như tấm lòng của bác, có mối tình nào mà tùy chúng mà son sắt như tấm lòng của bác, nhớ tới đồng bào miền Nam. Bao lùi bấy nghĩa bấy tình, bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tình. Ai yêu miền làm như tấm lòng miền Bắc, có mối tình lao mà thủy chung mà son sắt như tấm lòng miền Bắc, nhớ tới đồng bào miền Nam. Bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tình, bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tim biển là miếng bóng hình của bác, tiền tiền một lòng mà tùy chung mà son sắt, nhớ tới người từng phút quyết giữ tròn một niềm tin. Trên khắp trần nay lừng, trên khắp quê hương thắng trần nay lừng, vang lên từ miền
vang lên từ miền Bắc, tiền tuyến Thanh Đồng mà hậu phương mà ly thép, theo tiếng người dục bước tới thắng lợi vẻ vang. Thống nhất non sông mới thỏa tâm lòng, thống nhất non sông mới thỏa tâm lòng. Xin cảm ơn phần kết hợp rất tuyệt vời của ca sĩ Thành Công và nhóm múa Hoa Hồng đội văn nghệ thôn Thượng Cốc. Kính thưa. Dạ vâng ạ, để tiếp nối chương trình văn nghệ đêm nay, Lê Dung và Đăng Khoa xin gửi tặng tới quý vị và bà con một ca khúc rất hay viết về quê hương, ca khúc Về Quê. Kính mời ông bà con cho một tràng pháo tay thật lớn ạ.
thơm đồng xanh trái ngọt, lời tuổi thơ ta đã trải qua đẹp như giấc mơ. Ơi quê ta dầu sương dài nắng, phiên chợ nghèo lều tranh mái diều, kìa dáng ai như dáng chi dáng mẹ tôi. Đưa nhau ta đi về, đưa nhau ta đi về nơi mẹ, đưa nơi nơi sao siêu chơi vơi với dòng sông bên lỡ bên bồi. Bao nhiêu năm theo dòng đời đua chen, phiêu bạt nơi phồn hoa cát bụi, đôi khi cánh cò xưa lạc vào giấc mơ tôi. Nước qua cầu thời gian trôi mau, nơi bền lâu là lời lắng sầu mà thiếu quê. Ta về đâu? Nước qua cầu thời gian trôi mau, nơi bền lâu là nơi lắng sâu mà thiếu quê hương. Ta về quý vị và bà con. Ca khúc Nhớ đêm giã bạn sẽ được gửi tới quý vị với phần trình bày của tốp ca đội văn nghệ thôn Thượng Cốc. Kính mời quý vị hãy hát cùng anh chị em nghệ sĩ trên sân khấu ạ. Nón quai tao xôn xao cầu quan họ, đến hẹn lại đến người quên nhé. Con họ bồng bềnh nhớ nhau em gọi câu mình ơi. Người ơi, chẳng dám rồi quê tôi, chẳng về đầu thuyền lúc lên mặn nữa. Với ca khúc được mang tên Giã bạn đêm trăng đã khép lại chương trình giao lưu văn nghệ trong buổi tối hôm nay. Một lần nữa xin thay mặt cho thôn Thượng Cốc,
xin cảm ơn tới toàn thể các quý vị đại biểu và bà con nhân dân đã về tham dự chương trình trong buổi liên hoan văn nghệ trong buổi tối hôm nay. Một lần nữa xin thay mặt cho ban tổ chức thôn Thượng Cốc xin chân thành cảm ơn. Chờ xin hẹn đến hồi sau, em xin em đứng.